Bài hát kinh điển nhất của Triệu Lệ Dĩnh khiến khán giả rơi nước mắt, ngay cả Phùng Thiệu Phong cũng buồn xúc động đến mức rơi vào những cảm xúc rất riêng tư. Có những khoảnh khắc trong đời nghệ sĩ trở thành vĩnh cửu, không phải vì sự hào nhoáng của ánh đèn sân khấu, mà vì sự thật lòng, sự yếu mềm và những nỗi niềm được cất thành tiếng hát. Với Triệu Lệ Dĩnh, ca khúc mà khán giả vẫn thường nhắc đến như một dấu ấn kinh điển nhất chính là bài hát buồn mà cô đã thể hiện trong một đêm nhạc đặc biệt. Giai điệu ấy, khi vang lên, đã khiến hàng ngàn khán giả không kìm được nước mắt. Và bất ngờ hơn cả, chính Phùng Thiệu Phong, người từng một thời là bến đỗ của trái tim cô, cũng đã lặng lẽ ngồi nghe và chìm trong nỗi buồn day dứt. Sự xuất hiện bất ngờ của Triệu Lệ Dĩnh trên sân khấu âm nhạc. Triệu Lệ Dĩnh vốn nổi tiếng với danh hiệu nữ hoàng rating nhờ những bộ phim đình đám như Hoa, Thiên Cốt, Sở Kiều Truyện, Minh Lan Truyện. Cô ít khi thử sức ở lĩnh vực ca hát. Chính vì thế, khi thông tin Triệu Lệ Dĩnh sẽ thể hiện một ca khúc trong chương trình nghệ thuật lớn được công bố, khán giả vừa tò mò, vừa chờ đợi. Đêm hôm đó, ánh đèn sân khấu dịu xuống, từ trong làn sương mờ, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong chiếc váy trắng dài tinh khôi, mái tóc xõa nhẹ, gương mặt không cần quá nhiều lớp trang điểm. Chỉ riêng sự giản dị ấy đã khiến cô trở nên nổi bật như một nữ thần mong manh, bước ra từ những thước phim cổ trang mà khán giả từng yêu mến. Tiếng nhạc dạo vang lên, giai điệu trầm buồn, réo rắt. Và rồi, giọng hát của Triệu Lệ Dĩnh cất lên, không kỹ thuật điêu luyện, không quá phô trương, nhưng lại có sức lay động mạnh mẽ. Đó là chất giọng mộc mạc, run rẩy như đang mang theo một câu chuyện thật sự từ sâu thẳm trái tim. Lời bài hát những lời tự sự khiến ai cũng nghẹn ngào. Ca khúc ấy kể về một người phụ nữ đi qua những tổn thương trong tình yêu. Cô đã từng hạnh phúc, đã từng đặt cả trái tim cho một người, nhưng rồi cuối cùng phải bước đi trong cô độc, để lại sau lưng là quá khứ dở dang. Mỗi câu hát như một lời thủ thỉ về những đêm dài không ngủ, nước mắt lặng lẽ rơi, về những kỷ niệm ngọt ngào không thể quay lại, về sự mạnh mẽ giả vờ bên ngoài, nhưng bên trong lại vỡ nát. Khán giả ngồi dưới, người thì đưa tay lau nước mắt, người thì nắm chặt tay bạn đồng hành bên cạnh, bởi trong từng câu hát ấy, họ nhìn thấy chính mình, nhìn thấy những mối tình đã qua, những vết thương từng không thể lành. Khán giả rơi nước mắt, cả khán phòng như lặng đi, sân khấu không còn là nơi để giải trí, mà biến thành nơi để sẻ chia nỗi buồn. Ánh đèn dịu nhẹ chiếu xuống gương mặt Triệu Lệ Dĩnh, nơi ánh mắt cô long lanh như chứa cả đại dương cảm xúc. Giọng cô khẽ run, có lúc nghẹn lại như sắp bật khóc. Khoảnh khắc ấy, hàng nghìn khán giả như hòa chung một nhịp tim. Những tiếng nức nở khe khẽ vang lên khắp khán phòng. Một người hâm mộ lớn tuổi sau này còn chia sẻ, tôi đã xem không biết bao nhiêu ca sĩ hát, nhưng lần đầu tiên lại khóc vì một người không phải ca sĩ chuyên nghiệp như Triệu Lệ Dĩnh. Bởi vì cô ấy thật sự hát bằng trái tim. Phùng Thiệu Phong, người lặng lẽ ngồi nghe trong bóng tối, ít ai biết rằng trong hàng ghế khán giả hôm đó có một gương mặt quen thuộc. Phùng Thiệu Phong, anh không ngồi ở hàng ghế danh dự, không gây chú ý, mà chọn một góc khuất để lặng lẽ theo dõi. Ngay từ những nốt nhạc đầu tiên, tim anh đã nhói lên, bởi anh hiểu, từng câu hát ấy như đang nhắc về chính cuộc hôn nhân đã qua của họ. Từng lời ca, từng nỗi buồn trong ánh mắt Triệu Lệ Dĩnh giống như một mũi dao đâm thẳng vào ký ức của anh. Anh cúi đầu, hai bàn tay siết chặt, có khoảnh khắc, đôi mắt anh đỏ hoe, ánh đèn sân khấu phản chiếu khiến khán giả gần đó vô tình nhìn thấy và xì xào bàn tán. Một nam diễn viên nổi tiếng, từng tự tin, từng mạnh mẽ, nay lại lặng lẽ rơi nước mắt vì một bài hát. Sau chương trình, một vài hình ảnh Phùng Thiệu Phong lau nước mắt lan truyền trên mạng xã hội. Cư dân mạng bùng nổ bình luận, anh ấy vẫn còn yêu Triệu Lệ Dĩnh, rõ ràng là như thế, một bài hát nhưng gói trọn cả cuộc đời họ. Tôi vừa thương Triệu Lệ Dĩnh, vừa thương Phùng Thiệu Phong. Họ đáng ra nên ở bên nhau mãi mãi. Bài hát trở thành kinh điển vì chứa đựng sự thật lòng. Ca khúc ấy nhanh chóng trở thành một trong những màn trình diễn được chia sẻ nhiều nhất trên mạng. Người ta gọi nó là bài hát kinh điển nhất của Triệu Lệ Dĩnh, không phải vì sự hoàn hảo về kỹ thuật, mà vì nó chạm đến trái tim con người. Sự thật là, âm nhạc vốn không chỉ để nghe, mà còn để cảm. Và khi một người ca sĩ hay một diễn viên như Triệu Lệ Dĩnh dám đưa nỗi đau thật sự của mình vào lời ca, nó sẽ trở thành bất tử, tác động đến mối quan hệ giữa hai người. Sau đêm nhạc ấy, truyền thông bắt đầu dấy lên hàng loạt suy đoán, liệu đây có phải là lời nhắn gửi gián tiếp của Triệu Lệ Dĩnh đến Phùng Thiệu Phong? Liệu Phùng Thiệu Phong có đang hối hận và muốn nối lại tình cảm? Cả hai không lên tiếng, nhưng khán giả nhận ra rằng mối liên hệ giữa họ vẫn chưa bao giờ chấm dứt, dù là qua con trai, hay qua một ca khúc, hay qua những giọt nước mắt, họ vẫn còn ở trong lòng nhau. Nhiều năm sau, mỗi khi nhắc đến màn trình diễn ấy, khán giả vẫn nhớ như in giọng hát run run của Triệu Lệ Dĩnh. Người ta vẫn gọi đó là bài hát buồn nhất, nhưng cũng là bài hát đẹp nhất. Nó không chỉ khiến khán giả khóc mà còn khiến chính người trong cuộc Phùng Thiệu Phong phải cúi đầu, thừa nhận rằng anh đã đánh mất một hạnh phúc quý giá. Bài hát kinh điển nhất của Triệu Lệ Dĩnh
không chỉ là một màn trình diễn trên sân khấu, nó là lời tự sự, là tiếng lòng, là một vết cắt không bao giờ phai trong ký ức của cô và của cả người đàn ông từng đi cùng cô một đoạn đường. Phùng Thiệu Phong. Khán giả rơi nước mắt vì họ nhìn thấy bản thân trong bài hát. Phùng Thiệu Phong buồn vì anh nhìn thấy quá khứ của chính mình. Và Triệu Lệ Dĩnh, với tất cả sự mong manh, đã biến nỗi đau thành nghệ thuật, biến một ca khúc thành kỷ niệm vĩnh cửu trong trái tim mọi người. Bài hát của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ dừng lại ở giai điệu mà còn trở thành một thứ sợi dây vô hình kết nối giữa cô và khán giả. Người ta nói rằng, khi một nghệ sĩ thực sự hát bằng trái tim, từng nốt nhạc sẽ mang trong nó sức mạnh chữa lành. Với bài hát buồn ấy, Triệu Lệ Dĩnh đã làm được điều tưởng như không thể, vừa khiến người nghe đau đớn, vừa khiến họ cảm thấy được an ủi. Trong những ngày sau buổi biểu diễn, mạng xã hội tràn ngập những đoạn video fan ghi lại khoảnh khắc cô đứng trên sân khấu, ánh đèn dịu nhẹ phủ lên bờ vai mảnh mai, đôi mắt long lanh ánh nước. Có người viết, tôi chưa bao giờ nghĩ mình sẽ khóc vì một bài hát, nhưng khi nghe Triệu Lệ Dĩnh hát, tôi đã khóc, không phải cho cô ấy, mà cho chính mình, cho những điều tôi đã đánh mất. Một fan lâu năm còn chia sẻ câu chuyện riêng, cô từng trải qua một cuộc hôn nhân đổ vỡ, mang trong mình nhiều tổn thương, nhưng khi nghe bài hát cô cảm thấy như Triệu Lệ Dĩnh đang hát hộ trái tim mình. Chính điều đó cho thấy, âm nhạc của Triệu Lệ Dĩnh không đơn thuần là một sản phẩm nghệ thuật mà còn là nơi trú ẩn cho những trái tim yếu đuối, chênh vênh. Về phía Phùng Thiệu Phong, những ngày sau khi nghe bài hát, anh cũng không giấu được nỗi buồn. Bạn bè thân cận tiết lộ, anh có những đêm ngồi trầm ngâm bên cửa sổ, ánh mắt xa xăm. Có lúc anh buột miệng nói, có lẽ cô ấy vẫn còn điều muốn nói với tôi, nhưng chúng tôi đã bỏ lỡ cơ hội để nói với nhau. Chính bài hát đã khiến Phùng Thiệu Phong nhận ra khoảng trống lớn lao mà anh đã để lại trong lòng Triệu Lệ Dĩnh và có lẽ cũng trong lòng chính mình. Nhiều khán giả thậm chí còn nói rằng bài hát này là một lời tâm sự giấu kín mà Triệu Lệ Dĩnh gửi đến chồng cũ. Từng lời ca như những dòng nhật ký chưa bao giờ được viết ra thành chữ mà chỉ có thể cất lên thành tiếng hát. Phùng Thiệu Phong nghe được và anh hiểu đó là thứ tình cảm không thể nào giả vờ. Đáng chú ý, bài hát ấy không chỉ gây xúc động tại Trung Quốc mà còn lan rộng sang nhiều nước châu Á. Các diễn đàn của fan tại Hàn Quốc, Thái Lan, Việt Nam đều đăng tải những đoạn video và gọi đây là màn trình diễn chạm đến tận đáy tâm hồn. Sức ảnh hưởng ấy chứng minh rằng một trái tim chân thành có thể chạm tới mọi ngôn ngữ, mọi nền văn hóa. Càng về sau, bài hát càng được nhiều nghệ sĩ cover lại, nhưng người hâm mộ đều đồng tình rằng chỉ có Triệu Lệ Dĩnh mới có thể mang đến cảm xúc trọn vẹn nhất. Bởi lẽ, cô không chỉ hát bằng giọng ca mà còn bằng chính những trải nghiệm đã từng đi qua trong đời, niềm vui, nỗi đau và cả sự tiếc nuối. Phùng Thiệu Phong, trong một lần hiếm hoi trả lời phỏng vấn, được hỏi cảm nhận của anh khi nghe Triệu Lệ Dĩnh hát, anh chỉ khẽ cười buồn, tôi nghe và tôi hiểu, nhưng có những điều, dù hiểu, tôi cũng không thể quay ngược thời gian. Lời nói ngắn gọn ấy như một nhát dao cứ vào tim người hâm mộ bởi nó hé lộ sự hối tiếc sâu thẳm của anh. Có lẽ, bài hát buồn và đẹp này sẽ còn được nhắc đến mãi, không chỉ như một tác phẩm nghệ thuật mà như một chứng nhân cho một câu chuyện tình vừa đẹp vừa buồn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Và với khán giả, mỗi lần giai điệu ấy vang lên, họ sẽ lại nhớ về một Triệu Lệ Dĩnh mong manh, một Phùng Thiệu Phong trầm lặng và một tình yêu đã từng rất ngọt ngào nhưng không thể giữ trọn vẹn đến cuối cùng.